All right, good evening, everyone. Chào quý vị. Today is Memorial Day in the U.S. Ngày là ngày lễ tưởng niệm chiến sĩ. And it's very hot here in Way Mountain Temple. Hơi nóng một tí. It will even be hotter tomorrow. Mai còn nóng hơn nữa. So maybe you should move this assembly to the beach. Chắc phải dọn tới biển mà niệm Phật vậy. Would you like to do that? Okay, would be kind of cool. And then we use, instead of using a Sennheiser, we use those bullhorns. Never mind. Let's see. Let's continue learning, listening to what Master Hsien Hoa taught when he was teaching Pure Land Dharma assemblies. Mình tiếp tục nghe Ngài Tịnh Hóa giảng pháp khi mà Ngài tổ chức cái Phật thất. When was this? Do you know? In the 70s, 1970, it's a long, long time ago. It's like 50 years ago. 74, 75. Yeah, it's almost 50 years ago. So, 74, 75, he's still new to the Bay Area. Mới tới vùng Bay Area. But anyway, so he's saying that people, he has disciples from Hong Kong who came to join his Dharma assembly, and they said they'd like to request him to go back to Hong Kong to teach them. And he says, no, you don't want me to go back to Hong Kong, because when I go back there, I know that all the way places back there give you a lot of free time, a lot of leisure time at the temple. I go back there, you have no leisure time at all. It's hard work. And in particular, when you recite the Buddha's name, you need to stand to recite, and then what else? It says half an hour stand and recite for half an hour, and walk and recite for half an hour. That's what he would want his disciples to do during the 4 Chi. So each Dharma host has his or her own way of training their disciples. And mỗi người pháp chủ có một cái cách huấn luyện riêng của họ. Ngài Tịnh Hóa thì Ngài quyết định là để cho bắt họ đứng chứ không cho ngồi. So Master Hsien Hoa says, for the people who were there in San Francisco in 1970s, he says, you follow me to Hong Kong to do the 4 Chi, then you have to stand and recite. You don't get to sit down. Ngài mới nói những đệ tử mà cái vùng Bay Area hồi đó mà trong chùa đó, Ngài nói tụi bay mà đi theo qua bên Hồng Kông á, là sẽ phải đi nhiễu niệm Phật và đứng niệm Phật, chứ không có chuyện ngồi xuống. The whole day is like that. All right? And that's what where we left off last night. Tối hôm qua mình tới phần này. Next is 138. That's where the tape begins. Tiếp tục nghe. 就是走着念半个钟头，站那儿念半个钟头，站着念。你不开悟，你不见着阿弥陀佛，简直就不要吃饭。If you cannot become enlightened or see Amitabha Buddha, simply do not eat. Nếu quý vị không giác ngộ hay không thấy được Phật A Di Đà thì đừng ăn. 你什么时候见着阿弥陀佛了，给你摩顶受记了，阿弥陀佛现身了，说善哉善哉，善男子，
你是真清净的。 Amitabha Buddha come rub you on the crown. Amitabha Buddha appear and say, "Good, good, good man, you are really vigorous." Nếu quý vị thấy Phật A Di Đà hiện ra xoa đảnh và nói lành thay, thiện nam tử, con thật là tinh tấn. À, 那时候才可以再休息。 Only then you may rest. Chỉ khi như vậy thì quý vị mới được nghỉ ngơi. 所以你们不要盼我再回来打佛七。 So you'd better not to wish for me to come back for another Phổ Chi. Vì vậy, quý vị không nên cầu cho tôi trở lại trong các kỳ Phật thất tới. 再回来打佛七那是要命的佛七，所以你们都受不了的。 That Phổ Chi will require you to give up your life, and you won't be able to handle it. Trong Phật thất đó, quý vị cần phải xả bỏ sinh mạng, nhưng quý vị sẽ không làm được. Hey, just a minute. Stop. So this is what he has in mind when he says he would ask his disciples during the Phổ Chi to walk and recite and stand and recite and not sit down at all. Đây là cách thời kia mà ngài huấn luyện Phật thất để các đệ tử bằng cách là đi nhiễu mà niệm Phật hoặc là đứng mà niệm Phật chứ không được ngồi. And because of that, it's very tiring. Làm như vậy rất là mệt. Doesn't matter who you are. Không cần biết cái vị khỏe mạnh bao nhiêu đi nữa. You do that long enough, you can't take it. Cái vị sẽ chịu không nổi đâu. And so he says, if you do that and you still don't see the Buddha, you don't become enlightened or see the Buddha, then you shouldn't be eating. Ngài nói làm như vậy mà cái vị không giác ngộ hoặc là không thấy Phật tới, thấy được Đức Phật A Di Đà thì cái vị không nên dùng trưa. So it's tiring. You need calories, you need food, and you can't eat. Maybe you can eat, drink those energy drinks, Monster and those things. Maybe. Đã mệt mỏi như vậy mà không cho ăn, có thể uống mấy cái nước mà có sức. And he says, you're supposed to see Amitabha Buddha come and rub your crown and says, I like it, you're so vigorous. Ông nói cái gì mà tu như vậy thì sẽ có một số người sẽ gặp được Ngài Di Đà Phật tới gì đó, đảnh hả? Xoa đảnh, yeah. So he would come and rub the crown of your head, tới để mà thoa cái đảnh đầu, and talk to you, để mà nói chuyện cho quý vị nghe. So the way you cultivate that way of cultivation would engender a response from Amitabha Buddha. Vì tu hành gắt gao tinh tấn như vậy thì sẽ được Phật A Di Đà, cái cảm ứng Phật A Di Đà tới. And speaking of a response from Amitabha Buddha, today at lunch, I heard a very kind of funny anecdote. Today, you know, our food is primarily cooked by Vietnamese people. Đồ ăn chúng ta là thường có người đầu bếp, người cái hương vị người Việt Nam. And today we had some noodle soup. Trưa này ăn bún and bún bò Huế. So it's a noodle soup from central Vietnam. Okay, and it's pretty good. Ăn bên này ngon lắm. The cook here changes her recipe every time she cooks.
Khiến bà đầu bếp này mỗi lần bà nấu bún bò Huế, bà đổi cái reset, thành ra I think she's not happy with them or something. Nhưng mà không có vừa bằng lòng. But this time it's pretty good. I think you feel it's good or not? Đưa nó ăn ngon hay không? You know why it's good? Because the prior time she forgot to put in the MSG. Lần này ngon, chắc là tại mấy lần trước nấu quên bỏ bột ngọt ở trong á. Isn't that right? Có đúng không? Bữa này see, I knew it. She said, she admits now she puts a little bit of MSG. Bột nêm mà bột gì đó, nấm. It's a form of MSG anyway. Có bột nêm như vậy. Anyway, restaurant quality MSG. Ăn cái hương vị của những nhà hàng, có bột ngọt ở trong đó. And so anyway, so it's pretty good. And the Vietnamese are known to eat a lot of noodle soups. They love it. Những người Việt Nam thích ăn mấy cái món bún, món phở này đó. Okay. And as we ate it, Master Chien Che told me an anecdote. Vì ăn trưa đó thầy Hiền Giới mới kể thì câu chuyện. Would you like to tell people, Chien Che, please? Black. Sure. It was just a brief thing that Cameron mentioned to me. Don't mention names. Oh, we need to preserve. Okay, no names. Yeah. Well, an anonymous person mentioned to me. Yeah. He lives in Santa Barbara. Yes. Yes. Cái ông ở vùng Santa Barbara, which is about, for those of you who don't know this area, Santa Barbara is about, how far is it from Los Angeles? A couple hours. No. When was the last time you went to Santa Barbara? Are you crazy? At least 3 hours, 3.5 hours. Okay. Ít nhất là 3 tiếng rưỡi. Okay. All right. But I contacted him to mention that we have the Pho-Chi recitations on the Google Meet. Ông liên lạc với cái người đó, nói là chúng ta đang có Phật thất, có thể qua trên mạng được. Yes. And then he replied that the night before he thought he had a dream where he saw Amitabha Buddha. Rồi ông mới trả lời là đêm trước đó, nằm ngủ mơ thấy Phật A Di Đà. He said in the dream he asked Amitabha what he should do next. Thì ông này thấy Phật A Di Đà mới hỏi, bạch Phật, con phải cần làm gì bây giờ? And he says that Amitabha replied, the pho is very good. You should try some. Thì Phật A Di Đà trả lời là cái phở ngon lắm á, phải tới ăn thử đi. And what does he think? That's the night before, huh? Yeah, and so I sent him a picture of the lunch today. I'm sorry? I sent him a picture of my lunch today. I texted him. Before you talked? No, that was just afterwards. After that? Yeah. Okay, yeah, okay. So thầy Hiền Giới mới gửi một cái hình của cái tô bún bò của mình cho ông á. Okay. All right. He's been joining several of the recitations. Excellent. Ông này có tham dự mấy cái niệm Phật trên mạng. Give us some background on this gentleman here. Nói thật sự vậy. How did he come to us? Ông này cái liên hệ với cái chùa ra sao? I actually don't remember how he found us. He found us online, I believe. Yeah, I guess contact us through the website. Ông kiếm được chúng ta. Well, how long ago? Several years ago. Yeah, a few years. At least 5 years. When we were still Lưu Mountain Temple, I remember that. Yeah. Nó thầy còn nhớ là lúc còn Lưu Sơn Tự đó, là ông này ông tới ông liên lạc cái chùa rồi. And then what happened? What did he want? Do you know? What was the first time? Is he online? Maybe he can tell us himself. Anyway, Yeah, go ahead. he might be on the YouTube chat group.
Huh? Okay. So anyway, so he found us, and what did he want? I think What did he have may in mind? Do you remember? He can fill in more details if you Yeah, miss I them. don't remember the first time he came, but he had some health conditions and he'd been. Serious health issues. Yes? Yes. Ông này, he's pretty young. He's in his early 30s back then. Now he's pretty old. And he had some chronic illnesses, and he's not in general in good health. Yes? Lúc trước là ông này bệnh hoạn nhiều lắm. And then what happened? I think he may have come for the relics at first. Yeah. Okay. Có thể ông tới gặp cái triển lãm của mình, Lưu Sơn Tự. And then what happened? He also came for either Fochi and or Chanchi just a few days. Tới chùa, cái triển lãm Xá Lợi, hoặc là tới mấy cái một ngày Phật thất và thiền thất này nọ. Yes? Then at some point after he'd been here a couple times, he said he had a dream where he saw Amitabha Buddha, and he felt Amitabha was telling him to prepare in case he would die soon. What? Well, how I come you don't didn't tell think- me that? I think I told you that a while ago. Did you tell me? Yes, and then Oh, wow. that's when he requested the I'm getting 49 old. day. I'm getting old. So. Rồi ông kể là ông mơ thấy Phật A Di Đà, thì nói là ông chuẩn bị đi, không còn bao lâu nữa đâu, tại bệnh hoạn quá mà. And then what? So he came to the temple, and then what? Actually, I just talked to him on the phone at the time. Because it's quite difficult for him to drive with his condition, so Yeah. he wasn't able to come. Right, couldn't come. Right, he was not feeling well, couldn't drive 3 hours. Yes. Ông nói chuyện với ngài thầy hiền giới, nói là ông đó bệnh quá đi, lái xe cũng không được nữa, lái 3 tiếng xe cũng không được nữa. And then what happened? It's kind of interesting story. And So at that point, he requested the 49 day what's his rationale? for himself. What's his rationale for doing that? Well, he knew his health was poor, and after he had that dream of Amitabha telling him to prepare for dying. To prepare to die. But he always had, I believe, from encountering your Pure Land Dharma, he read the Pure Land Handbook. So ông đọc cái cuốn Cẩm Nang Tịnh Độ của chùa mình, xong rồi ông nói bây giờ mà nếu mà sắp chết như vậy thì ông muốn cầu về Tây Phương Cực Lạc. So he says, it's interesting. He really doesn't practice at all or meditate, or he couldn't do much because he's very in poor health. He was in very poor health. Thì ông nói là thiệt ra ông không có tu hành gì hết á, ông người da trắng, ông chỉ vì bệnh hoạn quá thôi, thành ông chỉ là chịu trần thôi. Rồi and then thôi ông có thời giờ rảnh thì ông đọc cuốn sách Cẩm Nang Tịnh Độ. And somehow he says it seems like it's a good place for me to go after I die. Yes. Rồi ông mới nói là theo pháp môn Tịnh Độ như vậy, cái Tây Phương Cực Lạc cái chỗ rất là tốt để mình có thể qua bên đó được. So he wishes to go to the Pure Land. Yes. I believe he's done some Pure Land practice on his own with other groups. On other groups? Oh. So he does have, and he had, I think he told me he had some experiences with seeing, I don't remember, different Buddhas and Bodhisattvas in dreams or... Okay, how interesting. Ông này ông nói là trước ông tu, so I was wrong. I stand corrected. He practiced in other groups before. Ông đã tu, thầy lầm, ông đã tu mấy cái nhóm trước, and he saw visions. It's commonplace, by the way. Cái này rất là thông thường. If you're not feeling well, khi cái vị không đang bệnh hoạn á, and you drag your body and try to recite the Buddha's name and cultivate, mệt mỏi mà lết cái xác đi để mà tu, niệm Phật là tu hành đó, thiền này nọ đó. It's very easy for you to have these messages or visions with the Buddhas and Bodhisattvas. Mà những người như vậy rất là thông thường, là sẽ thấy những cái hình ảnh, những cái hiện tượng, cái tượng hình của Phật Bồ Tát. It's very commonplace. Yes. He made a comment. Orange. Yes. Go ahead. So Mr. to remain anonymous.
Yeah, so he made a comment saying Amitofo actually gave me instruction on how to make the pho. What? What did he say? He said Amitofo actually gave me instruction on how to make the pho. It seems he has a good relationship with Amitabha Buddha. Ông này có vẻ có một cái sự liên hệ rất là mật thiết với Ngài A Di Đà Phật. Ngài A Di Đà Phật tối ngày hôm qua đó hiện ra rồi chỉ ông này cách nấu phở. Did he try it? Is it any good? And my question is, sir, does he tell you to put MSG or not? Thầy thắc mắc cái ông này, Phật A Di Đà có biểu ông để dùng bột ngọt hay không? Yes or no? He's not responding. I can't hear this woman. Huh? Yes or no? He forgot already. So he was very humble. No, I don't care about humility. I just want to find out about MSG. That's all. Monosodium glutamate. Okay? Did Buddha tell him to use MSG or not for the stock? And is the stock vegetarian or non-vegetarian? He just told him to put vegetables in the soup. No. So it's vegetarian. No MSG. It's not good for Amitabha. So you better come to the temple and enjoy our vegetarian pho, because if you go to the Pure Land, if he goes to the Pure Land, Amitabha's recipe is not as good as ours. Korea has a question. Korea has a question. Go ahead, Korea. Hello. Yes. Hello. We hear you. Okay. I had a dream this morning. I saw Venerable Xianjie and Xianzhi. Xianzhi, yeah, the one in San Jose. And in my dream, they were in a big church converted to the temple. They were doing ceremonies. In Korea? I don't know which country, but it was really huge place. And Venerable Xianzhi and Xianjie was doing the ceremony, and Venerable Xianjie was the waiter, and then Venerable Xianzhi was the wolfish. Oh no! And then Venerable Xianjie was wearing something new that I haven't seen before. Like the garment was really like big, different color. Tibetan hat. Yeah, like really big hat. Yeah, that's Tibetan, definitely. And he was giving sort of like a blessing or something to people. Yeah. Tibetans do that. So he became a Lama later. That's in her dream. Master Xianjie became a Tibetan Lama, wore a Tibetan hat, and used a Tibetan Dharma instrument to bless people. Yes. And he was chanting in the Tibetan or in Chinese? I don't know. It was Which language? A silent video. Yeah. I don't know which language he was chanting. Okay. She probably ate some wrong stuff the night before. So. Okay, so going back to the gentleman in Santa Barbara. Okay. Frankly, I'm sorry, Amitabha Buddha, but your recipe, is too healthy for us. For this in the Saha world, we need to have MSG. Thầy nói thầy xin lỗi và thầy bẩm với Phật A Di Đà là cái cách mà cái nước lèo của Phật nấu của phở đó nó gì đó, nó có gì đó healthy, what's healthy, lành mạnh quá đi. Ở xứ cõi Ta Bà chúng tôi phải cần có bột ngọt chứ nuốt không được. All right, how cool, huh? All right, so I think you should try it and see what happens.
Did Amitabha teach him how to boil the noodles, the phở noodles? Thầy thắc mắc là Phật A Di Đà có dạy ông cách luộc phở không? Because it's a certain skills, phải có cái cách luộc phở đàng hoàng. Never mind. Okay. Probably Amitabha forgot to tell him. Otherwise, Amitabha Buddha is getting old. He must be at least like 1 billion years old. Thầy nghĩ chắc Phật A Di Đà nhất là 1 tỷ năm rồi. Anyway, I'm just joking. All due respect. Please allow me to go there. Thầy chỉ đùa cho vui thôi. Nhưng điều bẩm Phật A Di Đà cho phép thầy qua thầy vẫn cực lạc. Okay, never mind. So how cool, huh? So what does this gentleman interpret from that dream? Thầy ông này nghĩ sao về phi cập mơ nhỉ? What does he get from that dream? Cái này ông nghĩ ông hiểu gì khi mà gặp cái cảnh Phật A Di Đà tới như vậy? What's the message he got out of it? I'm not sure. I didn't discuss further with him. Maybe he will reply. Yeah, I'm curious because when Amitabha Buddha comes, I'm sorry to say this. Please don't take it wrong. He has always have ulterior motives. Thầy hỏi cho cặn kẽ, tại vì thầy biết mà Phật A Di Đà mỗi lần có chuyện, thầy không có chuyện rảnh rỗi mà đi chơi như mình vậy đâu. It's not like us. We have a lot of leisure time. Amitabha Buddha is extremely busy. He's always running around all over the Dharma realm, rescuing and cluing people in. Ngài A Di Đà Phật rất là bận rộn. Ngài đi lăng xăng khắp tất cả cái pháp giới này mà giúp đỡ hết chúng sanh là tới chúng sanh khác. Thành ra khi mà thầy biết mà ngài mà tới gặp thấy ông mơ như vậy là ngài có cái dụng ý gì? Thầy không hiểu, ông có hiểu cái dụng ý ngài là gì không? So I wonder if this gentleman has some kind of notion of what the message the Buddha wanted to give him. Yes. He said he just told him how to put the soup together. It was very detailed instructions and he couldn't keep up. Oh. He thinks he was trying to tell him to relax. Okay. So he taught him how to eat phở. Does he like phở or it's just never mind. All right. If he should try the recipe for the best of his abilities and come to the temple and try our version and compare the two. Thành thầy nói là ông cứ thử nấu theo lời ngài A Di Đà Phật. If whatever he remembers, try to do it, then try ours. Tới đây thử. So we can notify him, Master Xianche, notify him when we plan to have phở here, and see if he can make it. How is his health nowadays? Because basically he came to us because basically the gentleman has a little bit of he felt a little bit better, have some leisure time, so he decided to go to the temple. Our temple, Blue Mountain Temple. Thì lúc trước ông tới tham dự mấy cái Lưu Sơn Tự, mặc dù xa đi tới cho vui vậy thôi. And then he encountered in our approach, preliminary approach, we have a pre-arranged 49 day so that we prepare for your rebirth of the Pure Land in advance before you die. Thành ra chùa chúng ta có cái pháp là cái chuẩn bị thỉnh cái pháp 49 ngày trước khi mà chết. Actually it's quite new. It hasn't been done before yet as far as I know. Thì cái đó thì cái chùa Lưu Sơn Tự mình là đặc biệt lắm, lần đầu tiên mà có cái pháp như vậy. Tại vì in the Asians, in particular the Asians, they feel that if you do anything about preparing for rebirth like that, it's very, very bad, very, very
inauspicious. Tại cái văn hóa người Á Châu, ta tin nếu mà cái vị lo cái chuyện mà vãng sanh trước như vậy là nó rất là xui xẻo. It means it may shorten your life. Nhiều khi là phải ngắn lại cuộc đời. Okay, làm tại vì như vậy sẽ chết yểu. And lucky he's not Asian, so he said, "Okay, sounds good. So let me try that. At least let me prepare for myself." Thành ông này là người da trắng, tại ông nghĩ là ông không có mê tín dị đoan như vậy. Như người Á Châu mình, thì ông nói bây giờ không có chuyện gì làm nữa, không có gì có thể nghĩ gì khác để mà chuẩn bị nữa. He has no other ways, no other. He doesn't know what else he can do to prepare for the next life. Không biết là kiếp sau làm sao chuẩn bị cho kiếp sau bây giờ. Okay. And so he gave it a shot with the pre-arranged 49-day thing at Lu Mountain Temple. Ông mới thử cái pháp 49 ngày chuẩn bị trước. And then what happened? Master Xianjie, do you remember? Is there any comment here from him? Yes, he has a comment. He said he was asking Amitabha for spiritual instructions. When? When? Is that last night or what? He need to be... We're curious, how come Amitabha spent so much time with this gentleman? Thì thắc mắc sao mà Phật A Di Đà cái tới ông này hoài vậy? He said he kept focusing on Amitabha's name, and then finally he was able to find Amitabha. Okay. He was asking Amitabha to help him overcome his karmic creditors. Okay. And then afterwards, Amitabha told him that it's time to eat. This is a long time. This is way back, huh? Lúc trước ông này cứ rảnh rỗi thành cứ chú tâm tới Phật A Di Đà. Tới lúc mà chú tâm đủ thì thấy được Phật A Di Đà. Phật A Di Đà mới nói pháp cho mà nghe. Rồi nói xong ngài nói bây giờ lo đi ăn đi. Okay, very good. It seems recent. He said after that, Amitabha told him to eat. Eat pho. I'm trying to understand the timeline. When did 2 nights ago? 2 days ago? 2 nights ago? Oh. Or 3 nights ago. 2 đêm vừa qua Phật A Di Đà tới dạy ông á, nói chuyện với ông xong rồi nói đi ăn. This is in the middle of the night. He said he doesn't spend time with him. Okay. He said afterwards he was in a safe place and after I was in a safe place, I was in the presence of other enlightened beings, and then I asked the Buddha for guidance. Okay. Okay, cool. So he has this probably dreaming. He has a dream of being this auspicious place. So anyway, so he took a stab at the prearranged 49 day. Back then, we didn't have the prearranged 49 day yet. It's that long ago. And so he said, we'll make a special exception because I remember you telling me that he convinced you he doesn't have much time left. He most likely won't make it. Yeah, that's what he felt. Physically, he felt very bad at the time, and then he had that dream. Cái thời đó ông mới tới chùa đó, ông bệnh hoạn dễ nặng, dễ sợ, trầm trọng, dễ sợ. Ông nghĩ là ông sống không nổi đâu, ông sắp thác tới nơi rồi. Ông nói là nếu như vậy mà tôi chết ai mà lo cái 49 ngày cho tôi bây giờ. Thành ông xin phép thỉnh trước. So what happened? His rationale is that I'm not feeling well. I probably will die soon. If I die, my family doesn't believe in this. Can I request for this 49 day first? Thành ra ông suy nghĩ, ông nói là nếu như tôi chết không ai lo cái thỉnh 49 ngày cho tôi thỉnh trước được không? And I was silly enough to say, okay, well, you know, even though you're younger than me, but you think you're going to die soon, then we make an exception back then. So it's a long time ago actually. Okay. Thành ra hồi đó thầy mới nghĩ là thầy mới hồi đó còn có một tí từ bi. Back then I have a little bit more kindness, compassion, and so it's strange.
I have more kindness and compassion when I was younger. And so I decided ông mới thuyết phục với thầy hiền giới. Ông nói là tôi sắp chết tới nơi rồi, mà không ai lo 49 ngày cho tôi, sau khi tôi chết thì thầy cho tôi thỉnh trước đi. Thành thầy mới làm ngoại lệ đặc biệt phải cho ông thỉnh trước. And then I mean, it sounded like he could go any day. I mean, he has no more. He's running out of time. Hồi đó nghe cái giọng nói là ông sắp chết tới nơi rồi. And this is several years ago. Yeah, I don't remember. I mean, he seemed to get somewhat better after that. I mean, he obviously has not died. And he seemed to get better. Rồi sau đó bỗng nhiên khỏe lại. That is not the first time. Cái đó không phải lần đầu tiên đâu. It turns out that before that there were other people as well who I also made exceptions for them. Thì ra sự thật là ông phải là người đầu tiên. Có nhiều người tới như vậy. Có một số người khác, người ta cũng sắp chết tới nơi. One person here is Vietnamese, and he's so sick, and he feels so bad that he wants to die. He didn't want to live anymore. Thì có cái người này đó là người Việt Nam mà bệnh nặng, mà nặng quá đi, mà ông mệt mỏi quá, ông muốn chết thôi, ông muốn sống. So the sister came to the temple and asked me what could she do. Thì lúc đó xưa đó, cái cô chị mới tới cái chùa thầy, mới hỏi thầy là có thể làm gì được để cho ông sống, to help him live or to assist in any way, giúp ông được gì. So I said, it's not much you can do. I mean, if he wants to die, then prepare for him to go to the Pure Land. That's the best thing possible. Thành ra thầy mới nói là cái này là nếu như thiệt sự một cái người ta không còn muốn sống nữa đó, thì mình chuẩn bị cho người ta cho cái cuộc đời sau. Okay, that's all I know. So the sister says, okay, let me get the rebirth blessings for him. Cô bà đó mới nói là mấy người chị mới nói là được rồi, để tôi tạo phước vãng sanh cho em tôi. And you know what? He got better. and he didn't want to die anymore. Sau có cái phước vãng sanh tự động là ông khỏe lại mà ông không muốn chết nữa. Okay? And so that's when I piece all those things together. Tại vì những cái chuyện xảy ra như vậy, I put together. That's why I decided to formalize the prearranged 49 day. Vì có những cái trường hợp kinh nghiệm như vậy, thầy mới are you translating? Thầy mới quyết định là chuẩn cho cái thịnh 49 ngày trước. And over time we realized that there's a reason for that for these people in many cases for them to live longer, to recover their health. Sau này nhiều trường hợp như vậy quá mới chúng tôi thấy được cái mới thấy được cái lý của nó là cái lý là tại vì những người này khi người ta chết yểu như vậy là tại vì cái tuổi chủ nợ nó đòi. Okay, so what happened? The rationale behind that is that their creditors, okay, the karmic creditors want them to fall. They want them to terminate their lives so they can fall quicker to the lower realms. Họ muốn mấy cái người này bị đọa xuống. So that's why they're killing them. Họ giết, they don't want. And when they realize that they no longer will fall, they back off. No. Let me wait for a better chance to make you fall. Vì khi họ khám phá ra, chủ nợ khám phá ra là nếu mà giết họ lúc đó thì họ không có đọa nữa, thì họ rút lui, họ không giết nó, chẳng thà mình đợi cơ hội khác để nó đọa, làm nó đọa sau. Okay, so that's what happened, and that's the pattern that I saw. Thầy thấy như vậy. That's why we decided to formalize the prearranged 49 day. Lúc đó mới quyết định có cái 49 ngày cho even for young people, cho người trẻ. Okay.
In both cases, the people were younger than I was. Back then, we didn't allow people younger than me to have the prearranged 49 days. The rationale is that if I die, then who's going to do the 49 days? I don't want to owe you. Lý do hồi trước là thầy chỉ cho những người lớn tuổi hơn thầy thỉnh thôi, là tại vì thầy sợ là thỉnh xong rồi thầy chết trước khi mà họ còn trước khi họ thì mình nợ người ta đâu có dài vậy. Okay. But later these things gave me the courage to take chances and to help these people. Sau này thầy mới thấy là cái kết quả như vậy, thầy mới phải phát cái lòng tin, là phát cái tâm là muốn làm ngoại lệ giúp những người trường hợp như vậy. All right, comment from Korea. I would like to share a case in Korea who we gave the pre-49 days. Okay. There's this 97 years old lady who cultivated the whole life. Okay. Có một cái người bên Đà Hàn. One moment. Ở Đà Hàn có một cái bà cụ 97 tuổi, người dân tu hành. Okay. Cũng là một câu chuyện khác về cái thịnh 49 ngày trước. And go on. Here's her photo. Okay. Seems like looks like her grandma. So I remember when we first visited, I visited her 2 times. She was looking pretty healthy, and then when Master was there during the retreat, she seemed like her chi was weaker and going down. And then when we visited her last week, she looks a lot stronger and healthier. Her hands are very warm, and she was looking very energetic. And it's kind of like after we requested the 49 day for her. After that. Oh, you requested. I mean, her health was so drastically improved. We were very shocked. This lady here is third stage Arhat. Cái bà cụ 97 tuổi này, she practiced 50 years by her Korean master side. Bà cụ này, her master is an enlightened monk, one of the few enlightened monks in Korea. Sư phụ bà cụ này là một trong một cái số thiểu số của thầy bên Đà Hàn mà có giác ngộ. And so after 50 years by her teacher side, and she survived her teacher, bà này sống lâu hơn thầy của bà. And because her teacher died at in 1985 at the age of like 80s, right? Can you verify? Anyway. And anyway, she's now 97, and she recited the Buddha's name. Bà này chỉ niệm Phật thôi. That's all she does. And she's a third stage Arhat. Cái tam quả này. Even if you get the third stage Arhat, it's not possible for you to go to the Pure Land. It's not guaranteed. Okay. Mặc dầu là tam quả La Án này như đều không có chắc chắn có thể vãng sanh Tây phương Cực Lạc. It's no guarantee if you're an Arhat, vì không có cái sự cam đoan nữa. And if she dies, nếu cái bà này chết, she'll be reborn to the heavens. Khi bà này chết, bà sẽ sinh lên cõi trời. Okay, and she'll become a fourth stage Arhat in the heavens. Bà sẽ sinh lên cõi trời và trở thành tứ quả La Hán trên cõi trời. Okay, so in other words, when she dies, she will still be, even though she will be born in the heavens, it's still in the wheel reincarnation. Mặc dầu khi bà chết bà sẽ sanh lên cõi trời, nhưng đối với Phật giáo mình cái đó vẫn trong cái vòng luân hồi như thường. So she's still in danger, vẫn còn trong vòng luân hồi như thường.
And eventually, as she's born in heavens, eventually, after a long, long time, she become a fourth stage arhat. Và sau khi mà sinh lên cõi trời bao nhiêu thời gian đó rất lâu thì bà sẽ trở thành tứ quả La Hán, đắc được tứ quả La Hán. Nhưng đều vẫn trong thời gian nó vẫn còn trong vòng luân hồi như thường. Okay, and so she was. So that's her situation. So after I think somebody got her the prearranged 49-day thing to make sure she goes to the Pure Land. Rồi có người phát cái tâm giúp bà cụ này qua Tây Phương Cực Lạc thành tịnh cái pháp 49 ngày trước. And according to this report here, that she actually got healthier. Bỗng nhiên sau cái đó bỗng nhiên được khỏe lại. Okay, so they want more chances. While she's still here on Earth. Là họ cái chủ nợ họ đó câu giờ để mà cái bà vẫn còn cái thân đó, she still has his physical body, they can still get at while she's still here. Thành ra bà cụ đó vẫn còn cái thân xác thịt này thì bà cái chủ nợ nó có thể tới nó dày vào bà được. Okay, they're in no hurry to speed up her rebirth to the Pure Land. Họ không muốn bà cụ này đi gấp về Tây Phương Cực Lạc làm cái gì. If I were her, I'd go to the Pure Land right away. I wouldn't want to wait. Cá nhân thầy dẫn thầy đi ngay lập tức. Thầy không muốn đợi nữa đâu. I wouldn't care to live any longer. Comment, yes. Actually, I heard from the Koreans that Songyunsa and Inme used to go to Songyunsa regularly. And people said that recently she was getting angrier and angrier. So if somebody made comments or asked to offer on help, she will be very upset, like, I can't do myself. And then she, even when I was there, she was getting angry about some Sangha not keeping the precept. She was like very upset about it. People are reporting to me that it was getting worse and worse by recent years. Oh, how interesting. So did you hear that? So now she's healthier. She's healthier to the point where she now can afford to get angry at people repeatedly and very often. Okay? When you get angry, even though you're a third stage arhat, you're creating even more serious offenses. Thì quý vị thấy tức cười, bây giờ bà cụ bà khỏe rồi thì mặc dù tam quả La Hán, bây giờ bà nổi giận liên tục thường xuyên lắm, mà có tam quả La Hán nữa thì lúc mà quý vị nổi giận, khi việc cần tạo cái nghiệp nó còn nặng hơn lúc trước người thường nữa. Okay, you see? How interesting. Yes, comment from the internet. Can I just read it? He has more comments. Yes, the gentleman from Santa Barbara has more comments. Yes, you got it right. I really thought I was going to die. I had written notes to my family. I was in the hospital twice. One time was very serious. I actually nearly died last year while I was in the hospital. Ông nói là thầy nói đúng. Thiệt ra tôi là tôi sắp chết tới nơi rồi. Mà thiệt ra là có vào nhà thương thường xuyên. Mà tới con lần tới nhà thương mà rất là trầm trọng. Có thể là sắp đi rồi. I should add that Master Yonghua also came to me in my dreams twice, 2 nights in a row within the last 3 months. Did you hear that? Amitabha Buddha? Is that in the nice place where the Bodhisattvas and Buddhas gather? Ông còn nói nữa, thầy nghe mừng hết lớn luôn á. I was so happy. You made my night. Thank you. So I need to verify. Did you see me at the place where the Bodhisattvas were? Ông này còn nói nữa là ông còn mơ còn thấy thầy nữa luôn nè. Thầy lập tức hỏi, thầy nghe thầy mừng hết lớn. Thầy nói thấy tôi cái chỗ mà toàn là Phật Bồ Tát không phải không? Let him answer, but there's more. There's more? Okay. Continue. Let him work on the answer. A yes or no would suffice. I mean, a yes would suffice, I mean. He guided me.
It was very auspicious. Master Yonghua helped me a lot, and then he said, I can only help you so much until you change your cultivation. He said, what has changed? When something changes, then I can help you more. If you think it would be helpful, otherwise, not necessary. Doesn't sound like me. I usually yell at people and threaten to beat them. That's how I'm becoming. Maybe I'm getting angry like that old woman there. It came from her. Okay, well, ông đang nói thầy là tới dạy ông tu này nào, khuyên ông tu này nào, ông phải thay đổi. Of course, when you cultivate, cultivation is what? Tu là gì? Is to change for the better. Cái việc tu tự động sẽ cải tiến. You will improve, you will change for the better. If you don't change for the better, you probably will stop cultivating. You won't like cultivation anymore. Nếu cái việc tu mà không có cải tiến, không tiến bộ, mà thành cái người hay hơn, tốt hơn, thì cái vị sẽ không muốn tu nữa đâu. Okay? It's kind of cool. So did he give us the answer? That's what I'm fishing. He didn't get the question. Has another question? No, he didn't get your question. He didn't get the question? Remember he said he dreamt of the Buddhas and Bodhisattvas, the place where he saw a lot of Buddhas and Bodhisattvas. Did he see me at that place or in the house? Never mind. Give him a chance to type the yes. He said no, it was Master and his Sangha. You could have at least lied or something, or be less obvious. That's clear. Anyway, it's not. Let's move on. I'm so disappointed. But thank you for your input. In all seriousness, it's kind of cool. Okay? Yes, question, comment. He said Master was very happy and he was offering incense. He helped me pass some obstacles, karmic obstacles. It was like a karmic path that he helped me through. Very good. nói là thầy giúp ông vượt mấy cái trở ngại, chướng ngại này nọ, rồi cúng hương ở đồ vậy nọ. All right. Any other questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì nữa không? All right. Very good. Going back to the comment here. Yes? Sorry, I just remembered another example. Mm-hmm. Our temple electrician also thought he was on his last leg. Oh yes. Oregon something. Yes. What happened? He seems to be doing. He passed away? Now. No, he seems to be doing better. What? Better now since. Your Shifu is getting better? Let me give you some detail because I know the story. Okay, thầy kể chuyện này because Master Xianche is too humble. Master Xianche has been training, learning about electrical work from this gentleman here who is a licensed electrician in Oregon. Yes? Ông thầy hiện giới là được một cái ông thợ điện mà có cái bằng, có cái permit, có cái license bên cái tiểu bang Oregon. The Oregon licensed electricians are they're the best. They have the highest, one of the highest standards in the country. Cái tiểu bang đó là cái làm thợ điện, cái bằng thợ điện họ là khó lắm. Okay, khó hơn Cali, even harder than California. So anyway, so he's been helping Master Xianche a lot and the temple a lot. Tại ông này, ông giúp đỡ dạy huấn luyện thầy hiền giới làm cái điện cho chùa. Okay, and he helped a lot. He came here a few times as well. Tới đây ở một thời gian, vài lần nữa luôn, và dạy thiền giới làm điện. Actually, he's still helping you do the electrical work right now, right? Vẫn đang giúp đỡ như thường. And his name is John, and John has some severe physical problems, like back problems, dislocated discs or something like that. Huh?
Yeah, I think he's been through a lot of motorcycle accidents, Yeah, he wrote. some other Cái ông martial này, arts yeah, injuries, and ông này bệnh đủ thứ mà tại vì đã bị tai nạn nhiều. Mấy cái xe gắn máy đó, ông bị tai nạn. So something like recently, like last month, maybe 2 months ago, hai tháng trước, thì ông nói chuyện sau, ông nói kể thầy hiền giới là he told Master Xianche that he's really at the end of his rope. He's really doesn't have the strength to do anything anymore. he was hospitalized for I think what's it called, an embolism in the lungs. Embolism, what's that? Like a blood clot that gets stuck got into lungs. Rồi 2 tháng trước ông kể là ông vào nhà bệnh viện, bệnh nặng lắm, là trong cái bao phổi á, lá lách á, nó bị có đọng máu lại. Yeah, go on. So I only talked to him after he was back out of the hospital, but so he was. I mean, he just. I guess he fainted in the middle of doing something. Ông bất tỉnh nhân sự, thành thời trở vào nhà thương. Or almost fainted, or tried to black out. Okay. So Master Xianche requested a prearranged 49 days for him. Thầy hiền giới mới phát cái tâm là thỉnh cái 49 ngày cho ông này. Master Xianche is very loyal to his sư phụ. Thầy hiền giới từ bi lắm, mới thỉnh cái 49 ngày cho ông này. And now he's feeling better. Yeah, actually, when he came out of the hospital at first, he got sick with just some virus, but it was taking him a long time to recover. And he said that there was some damage also to his heart, and they were concerned about further complications. And then on top of that, he got sick with the virus. So that's when I talked to him. The COVID-19. I believe it some was kind of virus. No, Thì ông ra khỏi bệnh viện rồi thì bác sĩ rất là quan tâm, tại là nghĩ ông vấn đề sức khỏe không còn bao nhiêu nữa. Rồi sau đó ông bệnh rất là lâu rồi còn bị một cái nhiễm trùng, một cái vi khuẩn nào đó nữa. And so he's expecting the worst, yes? Đang sợ. Okay? And that's when you decided to help him, huh? Yeah, that's when we thought we should, make sure. Thành lúc đó thầy hiền giới phát cái tâm thỉnh 49 ngày cho ông. Now he's doing better. Yeah, so he recovered from He that. recovered. And he's kind of Bây giờ ông khỏe lại been rồi. better since then, yeah. Okay, those are good news. Cái tin tức còn tốt quá. All right, where were we? Anyway, comments? Said, yes, it was where the bodhisattvas were. The place? He saw me? Too late. He can't change his story like that. I would lack credibility. Yeah. Ông nói thiệt ra là ông thấy thầy nơi cái chỗ Phật Bồ Tát, thầy nói trễ rồi nói tầm bậy. Mình lúc trước nói không có, bây giờ nói có thì như ai mà tin thầy được nữa. I need to be, preserve my credibility here. Too late. Thank you. Nice try. But do come for phở. Thầy nói cảm ơn cái nhiệt lòng nhã ý của ông. Mời ông tới ăn phở. We invite you. Next time we have some phở. All right. So the point here is my master, when he teaches, he tells stories. Ngài Tuyên Hóa khi Ngài dạy, Ngài kể chuyện thôi. It sounds so casual. Cái chuyện rất là có vẻ rất là hời hợt. But actually, like he says, I will make you stand, I won't let you sit. Ngài nói là tao bắt tao bày niệm Phật mà đứng thôi, không cho ngồi. Okay, and that's a form of training, special training. Đó là một cái cách huấn luyện đặc biệt của Ngài. Okay, that's a special form of training. It sounds cruel, it sounds like nonsense. Actually, it's probably very suitable for those people at that time. Thì mình nghe nó có vẻ hời hợt, nghe nó ông này chắc là tửng như vậy. Thiệt ra là Ngài có cái dùng ý là cái nhóm người hồi đó họ tu cái pháp đó thì họ có thể thấy it means that if you do that, those you follow my instructions and stand and not sit down,
Cái ngủi của Ngài nói, nếu cái tụi bay mà đem ta về Hồng Kông và niệm Phật mà đứng không được ngồi đó. You see, that's how he teaches. He says the opposite. He says, you don't want to invite me because I will make you do those things, you won't like it. Okay? A reverse psychology, you will. Thành ra cái cách ông dạy rất thông thường. Nhiều khi ông nói là tụi bay không muốn thỉnh ta về lại Hồng Kông đâu. Hồng Kông ta về lại Hồng Kông ta quấy tụi bay chết luôn á. Ta quấy tụi bay cho điên luôn, cho mệt luôn, cho mệt nhòi luôn á. Thì cái đó là dùng cái đòn tâm lý, okay? để mà but the message is that if he came back and organize these phổ-trí, Ngài nói thiệt ra cái ý Ngài nói là nếu như ta có cơ hội về lại Hồng Kông để tu cái Phật thất với tụi bay, thì tụi bay mà sẵn sàng tu cái pháp, mà dám tu cái pháp mà đứng mà không ngồi đó. And if you dare come and practice reciting the Buddha's name without sitting down all day, cả ngày không ngồi xuống, you will see, some of you will see Amitabha Buddha. Thì một số tụi bay sẽ thấy được Phật A Di Đà tới, rub the crown of your head, tới thoa cái đảnh của tụi bay. That's what he's telling you. That's what he's telling them. Ngài nói, dùng ý Ngài như vậy đó. If I didn't explain it to you, you would say, oh, this is an old monk who speaks nonsense. Thành theo ông giảng cái vị tưởng là cái tưởng lầm người da trắng, especially you people here in this country, you think that this is a crazy monk. Nghĩ là ông thầy này chắc là khùng đến nơi đó. Có chuyện đó. Okay. But it's the dharma behind it. Cái pháp ở đó là cái pháp tinh tấn. It's the dharma of vigor. That's what he said. Nói tụi bay mình tinh tấn như vậy sẽ thấy được Phật A Di Đà thoa đảnh. If you're that vigorous, the Buddha will come and say, yes, I'm proud of you. Isn't that cool? Agree or disagree? Oh, never mind. I don't have to agree. I don't care if you agree or disagree. Yeah. All right. And he says here, are we here in 142? That's next, right? Okay, thank you. Continue. Please continue.当初释迦牟尼佛在世的时候，选出来500个弟子，修行用功。When Shakyamuni Buddha was in the world, he had 500 disciples practice with vigorous effort. Khi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni còn tại thế, Ngài có 500 đệ tử tu hành rất tinh tấn. 大家就站那儿不睡觉，那么不睡觉站7、8天的时候，就有很多个正果的。They all stand there and not sleep for 7 or 8 days, upon which many certified fruition. Họ đều đứng đó và không ngủ trong 7-8 ngày, nhờ vậy mà họ đắc giác ngộ. That's what Master Tema is doing too, right? He doesn't sleep. The Koreans have this, the Korean Sunims, right? The Koreans have this like many days of practice without sleeping, something like that. Yes, Master. 용맹정진이라 합니다. 그 한거 기간 동안 용맹정진 일주일 합니다. During a retreat, there are 7 days of vigorous training. Yes. Okay, no sleeping. No sleeping. Can you stand or do you sit? 앉아서 합니다. By sitting. You can sit. You don't have to stand, right? 서야 되는 게 아니고 그냥 앉아서 하는 것입니까? 예, 앉아서 합니다. Yes, just sit. Okay. According to the slide here, they stand and not sleep. That's what's missing.
This is a lot faster. You stand and not sleep for 7 or 8 days, it's a lot faster. Thầy hỏi á, bên Đà Hàn người ta có ta nói là ông thầy Đà Hàn nói là trong mấy cái thiền thất người ta có 7 ngày người ta không có, mấy thầy không có ngủ. Thầy hỏi ngược lại, khi mà không ngủ như vậy họ đứng họ ngồi, họ nói họ ngồi. Thầy nói cái vị thầy Ngài Tịnh Hóa, this is the precision of my teacher's dharma. Cái vị thầy Ngài Tịnh Hóa giảng chính xác dễ sợ. He says, Ngài nói là đứng và không ngủ trong 7-8 ngày. If you sit down, cái vị ngồi xuống mà không ngủ 7-8 ngày thì nó không hiệu quả bằng là đứng. Yeah, so it's just a little bit off. Thành ra cái pháp nó lệch cái tí xíu thôi. You see that? Well, you could try it. You could try this, next week. Anyone would like to try that? 7 days no sleeping. Tuần sau có ai muốn thử trong Phật thiền thất muốn thử 7 ngày không ngủ mà đứng không? Raise your hand. What did they do? Okay, so my boys would like to volunteer. So actually they have someone helping each other, right? You help each other. If you fall asleep, someone takes a baton and hits you in the head, something like that, right? Yes, Master. Bên Đà Hàn, cái vị mà họ có người phụ, có nghĩa là cái vị bắt đầu mà nhắm mắt một cái lên cái người kia giúp người phụ của cái vị là lấy cái gậy quất cái vị một cái. Yes, Orange. A friend of me in Vietnam, she shared that one time she entered the retreat and they just stand and not sleep and then they hold on to the rope, and she said the first 3-4 days was very hard, but after that doesn't feel sleepiness anymore, and then after that, like the Buddha's name, she can turn it on and off at will. Excellent. That's the way to do it. Okay. Nowadays, that's the Dharma door for reciting the Buddha's name. You hold on to a rope, okay, so that you don't have to sit down because your legs, you can support your legs. But back then, I don't think they were using ropes at all. Okay, but it's okay if for you boys, only boys, no girls. Oh, you're really sissies. You want to do it? Okay, so we need 3 ropes, and just so you can hang on to the ropes. Thank you for your comment. It's very, very important. That's a Dharma door nowadays for the Dharmic ending age. Cái thời mạt pháp này, cái việc dễ hơn là ngồi cầm cái dây đó. Okay, try it with a rope first before you do without rope. Okay, thì nên bắt đầu bằng cách là cầm cái dây trước, mà thay vì không cầm dây sau này khi được rồi làm tập tiếp. You have to prepare for that. Okay, phải tập từ từ. Yes, go ahead, Orange. So she said the first 3 days is the hardest, and yes, then 3 ngày đầu là khó khăn nhất. And then she was so sleepy to the point like she just dozed off for a second or two. Do they beat her up or not? No, she just hold on to the rope and then just No. close her. In Korea, they hire someone to beat you up if you dare close your eyes. Thầy nói Việt Nam cà lâm quá. Bên Đà Hàn khi mà nhắm mắt một cái là nó quýnh tôi ngay lập tức. So We do that, okay? Tony, would you like to help? We have a shift, okay? For these people who practicing standing without sleeping, reciting Buddha's name, we have a 24 team of 24 hours supervisors. If they sleep, beat the heck out of them. Thầy nói là trong thời gian này mà cái thời gian mà không ngủ này đó, thầy có một cái nhóm là đứng canh họ, người nào mà 24/24, người nào mà nhắm mắt một cái là quýnh. Okay, any form of beating is okay. You have to sign a contract not to sue us. Mà phải ký giấy đàng hoàng. Yes, back there. Orange. Can we drink caffeine pill to stay awake? Does that count? And using energy drink to
keep it up? Can you use energy drinks and so forth? You probably don't want to use energy drinks. Thứ nhất là không nên dùng mấy cái energy drinks. Coffee, probably not a good idea. Uống cà phê không nên. But tea is okay. Trà uống được. Okay. But let me warn you in advance. If you do that, it doesn't matter how much coffee and tea you drink, you will pass out. And that's when you find out how painful it could be if you pass out. Hỏi là có thể uống mấy cái nước để mà có sức, thêm sức, cà phê với này nọ được không? Thầy nói là không nên uống mấy cái thuốc, mấy cái nước mà để lên sức, tăng sức. Nhưng không nên uống cà phê, uống trà thì cũng được, nhưng đều cái vị uống thì cũng vậy thôi. Cuối cùng phải nhắm mắt, mà nhắm mắt là lúc đó sẽ khám phá ra dân chúng tôi nó cộc dễ sợ lắm. You know, we are violent in our temple. Yes, comment, internet. Internet is asking who volunteered. Who volunteered? You will find out when we have the funeral announcements. Hỏi ai dám gì đó, volunteer. What's volunteer in Vietnamese again? Tình nguyện. Thì nói quý vị đừng có lo, những người tình nguyện này quý vị sẽ biết tên họ khi mà chúng tôi sẽ thông báo cái lời phân ưu cho mọi người biết. All right, just 3 people volunteered. Okay, I think we will have no problem finding volunteers for proctors, huh? I tell you, the first day, that's all we need to go through. These 3 pussies will fail. Thầy nói cái gì không cần tính chuyện lâu dài, chỉ cần một ngày sau tụi nó sẽ rất lùi hết, rất như sung vậy đó. They will fail, guarantee. Okay? Yes, 2 comments. Blue, first. So, Master, these people, when they eat, they have to stand and eat? Yes, no sitting down. And restroom, no restroom? Even when you go bowel movement, you cannot sit down either. You cannot pretend. Và lúc mà đi, thank you for pointing it out. Even when you go to bowel movement, we also keep an eye on you. No cheating. Cô hỏi là đi cầu tiêu sao? Thầy nói cũng có người qua cô nữa. Cô mà ngồi xuống thì quýnh cô chết rồi. You got that, proctors to be? Huh? Okay. We need volunteers. We talk about, we sign up sheet later. Pass around sign up sheet. This is fun. We take donations for your volunteering. If you volunteer, you should make a donation. This is too much fun for you. Yes, Blue still has a comment. So they can walk around, just no sitting, just standing, walking is fine. Standing and walking. If you stand without walking, you die. You have to walk. Đi thôi. Okay. I think we can have a special 3 ropes hanging from the rafters there so that they can walk in a circle and hang onto the rope because they will pass out. If they walk, they might trip and they pretend to trip and they fall. Thầy nói là cột cái dây trên trần 3 người là cho cầm cây dây với có quyền đi một mình. Tại đi mà không có dây, nó dạ đò, nó té, sau nó nằm, sau nó ngáy, có nửa dây nó mừng hết lớn luôn. You know, that's what happened to you. You'll find out that lady who said, you will pass out, split second, okay? And it has to be very short, otherwise they will catch you and they will beat the heck out of you. So, thành ra cái người nào nói rất là đúng, chính xác. Quý vị sẽ ngất, bất tỉnh ra mà trong chốc lát thôi, thì phải làm rất là ngắn chứ thôi người ta quýnh. Bread. Actually, they didn't eat during that time. They didn't eat? So she said when it was so tired and hungry, she was munching on the rice paper wrap. Just dip it in water a little bit and munch. That's it. No, that's not. You shouldn't be fasting. They shouldn't be fasting. Yeah.
It's not necessary to fast. That's too much. Nói bên kia họ không ăn rồi luôn, thầy nói đừng có dại như vậy. Từ từ cứ ăn đi. But naturally you don't eat much. Because you eat too much, you have to go to the toilet too often. Okay? Yes, Korean Sunim has a comment. Blue. 그 벽에 기대는 건 되는지. Can I lean on the wall? No. Tựa cái tường nó không được. You can hang on to the rope only. We hang 3 ropes right there. 1, 2, 3. That's it. That's all you get. Okay? No, maybe 1, 2, 3, so that they can see each other. Cột ba với gần để cho tụi nó nhìn nhau. This is so much fun this year. And we should have, can I suggest we have a camera? It won't be long, trust me. 24 hours and you give up. Để cam đoan cái gì, mình thâu hình đi để nổi trong hôm 4, chắc chắn hôm 4 tụi nó thất bại hết rồi. Okay? All right. Oh, this is going to be fun. Now I can look forward to the Chanchi now. Lần đầu tiên mà thấy cái thiền thất này có thú gì đó. All right. Okay. Excellent. So back then, Master Shehua's Dharma is based on what happened to the Buddha's disciples. Thành cái vị thấy cái pháp Ngài Thiện Hóa này là dựa trên cái pháp của Đức Phật dạy cho đệ tử của Đức Phật. Okay? It's very good. Very nice. Yes, comment, internet. What is the benefit of standing for 7 days? You find out when you do it. Hỏi là cái lợi đứng 7 ngày có lợi gì? Thầy nói làm sẽ biết. It's very beneficial. If you make it. Nếu mà làm được á. Giỏi lắm. All right. Anyone else? If you were to do it by yourself, nếu quý vị làm một mình, okay. If you come to our temple, you only need 7 days. If you go somewhere else, it might take a little bit longer. So to be prepared to go longer. Nếu tới chùa này làm 7 ngày là đủ rồi. I will allow you to do 7 days. That's good enough for you. But you go to another temple, I would advise you to be prepared to go to up to 49 days. Mấy cái chùa khác, mấy chỗ khác quý vị có thể phải chuẩn bị, có thể làm tới 49 ngày. Don't stop prematurely. Đừng ngừng sớm quá. That's my just advice to you. Yes, comment from Master Xianjie. Well, I got texted another question. Another question, text, yes. This is from Apple. She says, doesn't a third stage Arhat have enough samadhi to enter the Buddha recitation samadhi? Maybe, maybe not. And then another question, would an Arhat fall if they were angry at the moment of death? When an Arhat fall if they're angry at death, you find out. Hai câu hỏi là nếu như what's the first question again? If the third stage Arhat could easily enter the Buddha recitation samadhi. Tam quả La Hán có nhập được niệm Phật tam muội là không? Tôi nói có thể có. Khi mà and then what's the second question again? If an Arhat, she doesn't specify what stage, but if an Arhat died when they were angry, if they would fall. Một người, when you say Arhat, he is a fourth stage Arhat by default. Một người tứ quả La Hán mà lúc mà sinh giận, lúc mà chết á, thì có đọa không đọa, thì nói lúc đó ông sẽ biết. Okay. I can't tell you everything. Thầy không nói hết cho quý vị nghe đâu. It's more fun. It's for me to know and for you to find out.
Thầy biết, để thầy biết nhưng đều để quý vị tự khám phá lấy. Yes, comment in the back, a question in the back. You should try getting a rope, by the way. I'm looking forward to this. Let's go get the ropes, okay? Yes, Orange. Are they doing 7 and 8 days in the presence of the Buddha? They who? These people at that time, are they doing in the presence of the Buddha? Because I was thinking they got the help from the Buddha, spiritual power, help from the Buddha. Good question. I'm not going to answer. I wasn't there. Câu hỏi nó móc, nó hỏi thằng nó hỏi ác lắm. If I say anything, either I sound like an idiot or I sound boastful. And so that's why I can't answer it. You have to ask more stupid questions. Hỏi câu hỏi mà nó móc hóc búa quá, thầy không dám trả lời nó lộ chân tướng hết. I was making fun. I said in Vietnamese, I said, I don't dare answer such a sharp question because if I answer such a question, I reveal my true identity or my utter ignorance, hoặc lộ chân tướng, hoặc lộ cái ngu của mình. Or I reveal my utter stupidity. So either way is no good. Hai cái đều không tốt hết. Okay? No win, so I don't answer. Không có lời, thầy không trả lời. Cái thằng khỉ này, đồ quỷ. I wanted to praise him, but I don't think he's worth praising tonight. Đáng khi khen nó một tí, mà đáng thế nó hỏi móc bây giờ không khen nữa. I was planning on saying something nice about him, but I changed my mind. Tối này tính khen nó một tí mà nó hỏi móc thì bây giờ không nói nữa. Okay. It's called immediate retribution. Cái đó là cái nghiệp báo nó tới ngay lập tức. Right here, Quỷ Mountain Temple, nghiệp báo ở cái Quy Sơn Tự tới lẹ như điện vậy đó. Yes. Any other comments? Are we done? Yes. Give her pinky. Yeah. Con có nghe là tứ quả A La Hán đó thì vẫn bị trả nghiệp, chứ con chưa có nghe là bị đọa. Thành ra con không biết cái nào đúng. A La Hán không thể nào đọa được. Ông A La Hán, trả nghiệp, con có nghe nói trả nghiệp. A La Hán là muốn đi đâu là đi thôi, chứ không ai dẫn ông đi được. Okay. She says that he says that she heard differently. Fourth stage Arhat will not fall. I said I affirm it. The fourth stage Arhat cannot fall because when you get to fourth stage Arhat, not third you don't have the choice. Tam quả chưa nha. Okay, tứ quả. The fourth stage Arhat, they can choose to go anywhere in this world upon the death. Họ có thể chọn đi cõi nào trong này cũng được, trong cái thế giới này được. Okay? But they will not. If they choose to go to the hells, they can go to the hells. Họ có thể chọn xuống địa ngục. Okay? They can go anywhere they want. They have control over where they're going to go after they die. Thì họ tự quyết định sau khi họ chết rồi đi đâu. Yes, Internet. If they go to the hell, what do they do there? What they do in the hells? There is 3 Michelin star restaurant in the hells. Thầy nghe nói, không biết có đúng là sai, ở dưới địa ngục có cái nhà hàng có 3 ngôi sao Michelin. What do I know? I've never been to the hells. Thầy nói sao tôi biết, hỏi mấy câu như hóc búa dữ vậy. Thầy chưa bao giờ tới địa ngục, làm sao mà thầy trả lời được. Okay, anything else? Huh? Okay, let's continue. Let's move on quickly. 145? 146? 就佛住世的时候也要我这么样啊。
忙得不得了，这么用功去修行，So, this is how his disciples kept really busy, cultivated and worked hard while the Buddha was in the world. Khi Đức Phật còn tại thế, các đệ tử của Ngài đã tu luyện vất vả, cực khổ như vậy. Excellent. Yeah. You see, it's so cool. I mean that we discovered Master Hsuan Hua's. It's when you listen to him, it's never a waste of time. Quý vị thấy thú vị dễ sợ. Ngài nói hời hợt như vậy, mà Ngài nói pháp cách hời hợt như vậy mà rõ ràng không có, nó có ý nghĩa dễ sợ. Mình không phí thì giờ. It's so fascinating. My master's something else. Okay. Such a great teacher. Giỏi dễ sợ. And so humble. Okay. Nói hời hợt. It's just like, it's no big deal. Đối với ông cái có gì ghê gớm đâu. Okay. When I speak Dharma, I have to, look, rehearse in the mirror first. How to smile, what to look, how to look at people, move more slowly when I move my hands and so forth. So that's more majestic. My master is so humble. Ngài tiếng nói hay vậy sợ. Thầy thì thôi chuẩn bị trước phải tập nhìn gương coi thử mình đi chậm chậm, nói chậm chậm, cười có duyên rồi nọ. Còn Ngài Tiến Hóa tà nói đại pháp, nói chơi vậy. This is the Dharma for you to attain the fruition. It's so casual. Cái đây cái pháp để quý vị đắc quả mà nói bằng cách hơi hợt như vậy. Okay. Continue. We still have a few more minutes. 不是啊，说是啊，这么很悠悠自在的，很随便的就可以成功的。They were not carefree or leisure. They did not take it easy. They didn't succeed easily. Quý vị không thể thành công nếu quý vị nhàn rỗi và lơ là. No, you don't translate. You have to be more precise. They were is not us. This is an inference. When you translate, quý vị is an inference. Mình đang deduce. Okay? You should say, họ không có. Okay? This translation is improper. Vietnamese translation is in improper translation, incorrect translation. Be careful. Go on. 所以呢，我们现在是在这个时候啊，我们要主持正法，主持正法，没有堂的这个什么，就要勇猛精进，不怕苦，不怕难。In this time and age, we are upholding the proper Dharma. We should be bold and vigorous and fear no suffering or hardship. Ngày nay chúng ta đang cố gắng duy trì chánh pháp, nên mọi người cần phải dũng mãnh tinh tấn, không sợ chịu khổ cực, không sợ khó khăn. 不怕一切的困苦艰难，那么去用功修行。 We are cultivating with vigorous effort. We should have no fear to all provisions and hardship. Khi quý vị nỗ lực tu hành tinh tấn, thì quý vị đừng sợ thiếu thốn hay khó khăn. 对啊，把什么都忘了它，什么都放下它，不要一天到晚打妄想。 We should forget everything, let go of everything, and don't have false thoughts day and night. Quý vị hãy quên mọi sự, buông xõa hết tất cả, và ngày đêm đừng khởi vọng tưởng. 你们要是能这样用功，一定会相应的。 If you can apply your effort like that, you will surely have a response. Nếu quý vị có thể dụng công như vậy, thì chắc chắn sẽ có cảm ứng.
个法的时候啊，最圆满法门。 The practice of reciting Buddha's name is the most perfect Dharma door during the Dharma ending age. Niệm Phật là pháp môn viên mãn nhất trong thời mạt Pháp. 末法时代呀，这所有的人，用功修行啊，不容易得到。 During this age, it is not easy for anyone to attain the way, despite working hard on cultivation. Thời mạt Pháp này, khó có ai không khổ công tu hành mà đắc đạo. 但是啊，就依照这个念佛法门，才能得度。However, one may gain liberation through the practice of reciting the Buddha's name. Tuy nhiên, quý vị có thể đắc giải thoát nhờ tu pháp môn niệm Phật. 这个念佛法门，老年人来日无多，正好念佛。 This Dharma door, elders don't have too many days left, so it's just right for them to recite the Buddha's name. Đối với những người lớn tuổi không còn nhiều thời gian, thì pháp môn niệm Phật thích hợp nhất cho họ. 那么少年人来日方长，也正应该念佛。 The young people has a lot of time left. It's just right for them to recite the Buddha's name. No, it says something else. Sorry, it's missing a slide. I don't know why. Đối với những người trẻ tuổi thì họ cũng có thể tu pháp môn niệm Phật được. 中年人，把世间的事情也都经验得很清楚了，也应该念佛。 Aged people have experienced the things of the world and know them clearly, so they should be reciting the Buddha's name. Những người trung niên đã từng trải nghiệm mọi thứ trên thế gian và thấu hiểu chính mình, họ cũng nên tu niệm Phật. 那么有病的人这个病有病了，不知道哪一天无常就来了，也应该念佛。 For the sick, impermanence may arrive at any time, so they ought to recite the Buddha's name. Những người có bệnh, vô thường có thể đến bất cứ lúc nào, nên họ cũng nên niệm Phật. 那没有病的时候，趁着这个身体健康，也正好念佛。 The healthy should value this time and recite the Buddha's name. Còn những người đang khỏe mạnh cần phải biết trân quý thời gian mình đang có và niệm Phật. 所以这个念佛的法门，无论你是有智慧的人，也正好念佛；你是愚痴的人，也正好念佛。 Whether one is wise or dull, the practice of reciting the Buddha's name is suitable. Người khôn hay kẻ ngu đều thích hợp với pháp môn niệm Phật. 这念佛的法门是三根福悲利钝兼收的。 As it is said, people of three various potentials can all find it appropriate for their practice. It just takes in everyone, wise or dull. Có câu, pháp môn niệm Phật thích hợp cho tất cả ba loại căn cơ khác nhau, thích hợp cho tất cả mọi người, cả người trí lẫn người ngu. 三根就上根中根下根。
Three various roots refer to those with keen potentials, those with average potentials, and those with inferior potentials. Ba loại căn cơ là chỉ những người có thượng căn, trung căn và hạ căn. 这个上根利智的人啊，一闻千物。 Those with keen potentials and sharp wisdom, upon hearing, understand thoroughly. Người thượng căn có trí huệ sắc bén, nghe một lần là triệt ngộ. 一听到这个念佛法门呢，他就会悟道。 Upon hearing about the practice of reciting the Buddha's name, will become enlightened. Nghe giảng về pháp môn niệm Phật liền đắc giác ngộ. 中根的人呢，他听着有多少讲信讲疑的，那么 Those with average potentials waver between doubt and belief when they hear about this practice. Hạ người trung căn khi nghe giảng về pháp môn này thì họ bán tín bán nghi. 结果呀，把这个将疑去了，就剩信。 Once their doubts subside, they will have faith in this practice. Khi hết nghi thì họ sẽ phát lòng tin vào pháp môn này. 钝根的人呢，他也不懂什么，但是你念佛呀，这个法门呢是最好的。 Those with inferior potentials do not understand much. This Dhamma door is the best. Đối với những người độn căn hiểu biết ít thì pháp môn này là tốt nhất. 也不需要懂什么，就一句南无阿弥陀佛，这个就可以得到利益。 They don't need to understand anything. All they need to know is the phrase Namo Amitabha Buddha, and they will gain benefit. Họ không cần hiểu biết nhiều, chỉ cần biết Nam Mô A Di Đà Phật thì họ sẽ được lợi ích lớn. 所以啊，说三根普配这三根呢，都可以加倍这三根。立顿，立就是立根，顿就是顿根，坚守都可以有所成就。所以。 Thus, this Dhamma is suitable for those of all three types of potentials. Both smart and dull people can succeed with this method. Như vậy, pháp môn này thích hợp cho ba loại căn cơ nói trên. Với phương pháp này, người ngu hay người trí đều sẽ thành công. Jian Chou here is not succeed. Jian Chou is suitable, appropriate. Korea we don't want to give the wrong impression. It's suitable for them. Yes, question from Korea. In the previous slide, it says, even in this slide, it says three roots, three potentials. Isn't it root? Because even with the inferior roots, they all have the same potentials if they follow the instruction, correct? No. The potential is... so it's not root? Yeah, the root, the Chinese can translate into the potentials. High potential, middle potential, average potential, and low potential. Okay? And the Chinese, the word, they use the word gun, or the root, is that's where you got the idea from, is refers basically in English as potential. So the translation is correct. Because in English, the root doesn't mean anything. Potential is more intuitively sensible. Makes more sense to the Westerners.
Hỏi câu hỏi tiếng Anh là tại sao không dùng cái căn cơ, cái căn cơ mà dùng cái triển vọng. Đó, tại tiếng Anh không có cái căn cơ, cái quan niệm căn cơ tiếng Anh không có, mà có cái triển vọng. All right. Any other questions? Yes. So, Master, when it says low potential, but it doesn't mean that they cannot improve. Like comparing to the high potential, the low potential can still improve far if they have enough blessings. This Dhamma door here is suitable for both the sharp roots as well as the inferior roots. Okay. Cái pháp môn niệm Phật á, nó có hiệu nghiệm cho vừa căn, thượng căn và hạ căn. Okay. And that's the nature of the Pure Land Dharma door. Cái pháp môn niệm Phật nó lợi cho đó. And this is what makes it better overall than chant meditation. For example, với cái pháp môn niệm Phật nó có hữu hiệu, nó hay hơn cái pháp thiền ở chỗ đó, because it can be more suitable for more people. Thành niệm Phật nó có dụng, nó có lợi cho nhiều người hơn. Whereas chant is basically you gear towards people with superior potentials. Ngược lại pháp môn thiền là cái công phu nó dựa vào nó có thích hợp với những người có căn cơ cao hơn, người căn cơ thấp người ta sẽ bỏ cuộc. They're like if you practice chant and you have low potential, you tend to quit very quickly. Người căn cơ thấp bỏ cuộc rất là sớm. Okay, that's one of the reasons why at first we started teaching chant, because we didn't have a lot of space to accommodate. We could not accommodate a lot of people. Bởi cái chùa chúng ta trước thầy nhấn mạnh về thiền trước cái đã, tại vì chùa nhỏ quá không thể nào giúp đỡ nhiều người được. And so when the chant nature of chant practice is that if you have low potential, you'll be turned off very quickly. You'll be disappointed very quickly. Người căn cơ thấp, người ta tự động, người ta thất vọng, người ta bỏ, ta đi ngay. Whereas the Pure Land Dharma door, ngược lại, cái niệm Phật, the low level, low potential people can last quite a bit longer. Pháp môn niệm Phật, cái người căn cơ thấp họ tu lâu hơn, có thể họ bỏ cuộc lâu bỏ cuộc hơn một tí. So that's what it's meant by here, that it's applicable, suitable for both the sharp roots and the dull roots. Ở cái người Tàu ta nói là cái pháp môn niệm Phật là nó thích hợp với vừa thượng căn với là hạ căn. Okay, what does it mean? It means that if you are the sharp roots, nếu như cái vị thượng căn, then he talked about the super sharp roots. Thầy nói về cái người mà đại thượng căn đó. They hear, this person hears of the Buddha recitation Dhamma door, he becomes enlightened, just like that. Cái người đại thượng căn đó, thượng căn đó, thì khi mà nghe được cái tên pháp môn là niệm Phật thôi đó, họ đắc đạo ngay lập tức, just like that. Okay. So that's what the special group of people are like that. Hàng người họ như vậy. Whereas for lower roots people, và những người hạ căn thì sao? They would need to recite the Buddha's name longer. Thì người hạ căn họ phải cần niệm Phật lâu hơn nhiều. Okay. And as long as they don't give up, nên họ không bỏ cuộc. Because when you have lower roots, you will encounter a lot of tests. Cái người tiểu căn đó, hạ căn đó, khi mà tu pháp môn niệm Phật này, sẽ gặp rất là nhiều cái chướng ngại. And those tests, those obstructions are designed to make you quit. Những cái thử thách này á, là cái mục tiêu của những cái thử thách này để khiến quý vị bỏ cuộc.
Some of you would take years to quit. Có những người có bỏ một số năm mới làm bỏ cuộc. Some of you would take a few weeks, a few months, a few hours. Có những người tiểu căn có thể thì một vài tiếng đồng hồ, vài phút, vài ngày, vài tuần là bỏ cuộc. Okay, because that's why these low roots people don't realize if they hang in there. Tại vì cái tiểu căn họ không biết rằng nếu họ mà cứ đừng có bỏ cuộc, cứ theo thôi, okay, then they too can succeed. Thì họ cũng có cơ hội để mà thành công được. Okay, so that's why when I made a correction from Chinese to English, I want you to know that it's not guaranteed that you will all succeed. There's some tests. And the high roots, they don't have to face the tests. Low roots, they will face a lot of tests. Hồi nãy thì nhấn mạnh cái chuyện thông dịch từ tiếng Tàu đến tiếng Anh nó phải rõ ràng. Đừng làm cái người đọc tiếng Anh, bạn tiếng Anh nghĩ rằng là nó dễ dàng như vậy. Ai cũng thành công được. Cái người thường căn thành công một cách dễ dàng. Còn người tiểu căn đó, hà căn đó sẽ gặp rất nhiều cái chướng ngại, rất nhiều cái thử thách, rất nhiều cái khó khăn, nhưng đều vẫn có thể thành công được như thường. Okay? The more obstruction you have, they have, the quicker they get there. Càng khó khăn càng nhiều chừng nào, càng nặng chừng nào, càng tới đó càng sớm hơn đấy. All right, time is up. Thank you, everyone. Question? Yeah, one more question from Apple. Yes, final question. She says, why do the middle roots have doubts while the low roots have no doubt? The middle roots are middle of the road, so they understand some, and they don't understand it totally. The part they don't understand, they have doubts. Tại sao trung căn là có nghi mà người hạ căn không có nghi? Because that's the nature of half knowledge. Đó là tại vì cái biết mà nửa chừng thôi. Okay, so they think they understand, but that understanding will make them become arrogant and think they understand. That's why when there's something they don't understand that goes against their understanding, they will give rise to doubt. Cái người trung căn đó, người ta có cái sự hiểu biết được. Vì cái hiểu biết có sẵn đó rồi, một khi có những cái tài liệu mới mà nó đi ngược về cái hiểu biết, because their knowledge is this limited. When you expand, enlarge the area, okay, then they have contradiction in their understanding, okay, and that's why they have doubts. Thành khi mà nới rộng ra đấy, thì người ta bắt đầu thấy có nhiều cái mình không hiểu được, nó đi ngược lại hiểu biết của mình, họ sinh cái lòng nghi. That's normal. What about low roots? Còn người mà hạ căn là sao? Well, it's simple. Why don't they have any doubts? Hạ căn không có cái lòng nghi. They're so dull, they don't deserve to have doubts. I'm kidding. Tôi nói người hạ căn là nó dốt quá, sao mà còn nghi được? They don't even know they should have doubts. Họ không biết họ phải nên nghi nữa luôn nữa. Okay, time is up. No more comments. Okay, thank you everyone. Good night. Cảm ơn quý vị.